Okay. Đây kỹ thuật So this sử is dụng a SD video trên to lâm sàng. explain how to do a silver diamine fluoride Tôi treatment. sẽ mô tả cái kỹ thuật này trên lâm sàng như thế nào. Đầu tiên So là first you apply the Vaseline chúng ta on bôi the vaseline gingiva. ở trên môi và phần niêm mạc để bảo vệ môi và niêm mạc. So Vaseline is applied such that the silver diamine fluoride doesn't touch the soft tissues and it doesn't give a black color or a temporary tattoo to the soft tissues. Then you dry the cavity, you isolate with cotton rolls. Bôi và làm khô. Then you can scrub silver diamine fluoride with a bonding agent brush. Trong các vùng tổn thương đấy, chúng ta sẽ sử dụng cái tăm bông nhỏ và bôi, sau đó chúng ta đợi cho nó khô mấy phút, 1 đến 3 phút. Chúng ta có thể sử dụng chính cái tăm bông đấy, chúng ta chà đi chà lại vài lần, cứ chà đi chà lại như thế này. If the patient is cooperative, you can scrub the SDF for 2 to 3 minutes such that there is a good penetration of this liquid. Otherwise, you just apply it and you isolate the area for 2 to 3 minutes. Chúng ta có thể minutes. cách ly và bôi 4 hoặc 8 răng cùng một lúc tùy theo cái sự hợp tác của bệnh nhân. Chúng ta cứ dùng cái tăm bông này, chúng ta chà đi chà lại nhiều lần để giúp cho cái SDF nó ngấm tốt hơn vào ngà răng, men răng, và giữ cho cái vùng bôi đấy nó được khô trong vòng khoảng 3 phút. You will see that the cavity will start turning black in color. Chúng ta có thể nhìn thấy So wherever there will be caries, there will be proteins, denatured proteins. The silver will oxidize it and it will make it black in color. After this, you remove the excess silver diamine fluoride such that it doesn't turn the tongue or the soft tissue black in color. This is an optional step. The silver diamine fluoride has a metallic taste. To avoid that taste in the child's mouth, you apply a fluoride varnish. Generally, the fluoride varnish will come in strawberry flavor or a good flavor which the child will like. After you apply the fluoride varnish, you can tell the patient to go back home. For at least 30 minutes to 1 hour, the patient will not eat or drink. So this is what you get after you apply silver diamine fluoride. Out of the 10 patients or the parents you give this treatment option, 9 parents will not get ready for this. But some parents who understand that their child is not sitting for the dental treatment, some parents who cannot afford dental treatment, a child who is not fit for anesthesia, such patients, what minimum you can do is you stop the disease. You don't let the disease to progress such that you have to extract the teeth. So this treatment option is to buy the time till you can give some definite treatment. In proximal cavities, you can use a dental floss to apply the silver diamine fluoride. Every 6 months, you reapply silver diamine fluoride. Tần suất sử dụng adverse reaction. So if you have not applied the 2 lần sẽ tốt hơn là sử dụng 1 năm một lần. Vaseline on the soft tissues, you will get a black discoloration on the gingiva, which will be a temporary effect, and in 1 week it will fade away. Sometimes there is some irritation to the skin and the mucosa. That is because of the ammonia. And already in cases of fluorosis, in some countries the water already has large amount of fluoride. In those patients, if you give more dose of silver diamine fluoride, it can lead to fluorosis of the skin. Chúng ta thấy là trẻ có thể bị nhiễm fluoride ở cái lứa tuổi sau Coming này. to Chính vì thế là bạn phải how kiểm to soát mask cái the lượng fluoride discoloration. rất là So lớn. how you can Vậy thì làm make thế nào the để có thể teeth che phủ look được more những cái phần aesthetic.
đổi màu đen khi mà mình sử dụng SDF. First is to use an Cách oxidizing đầu tiên agent đấy là called chúng ta as sẽ sử dụng một a cái potassium iodide. chất để làm trung So hòa when you nó use có potassium potassium iod. iodide, it will take the silver ions and the blackening effect will be less. Nó có thể But nhưng mà research have cái shown dạng này thì that nó the lại làm effect of potassium hạn chế bớt iodide cái is a ion temporary silver effect. ở ion bạc ở trong cái dung Eventually, dịch after silver 1 diamine, cho nên month là or 2 có months, thể làm the giảm black discoloration chống chỉ will định sử dụng be cho trường same hợp mà like chúng the ta arrest tập of trung. dental decay. Thực tế ra thì kali cái silver diamine mà có kali này thì Smart nó có giảm màu technique, đen đấy. silver modified atraumatic restorative treatment. Đây là một In kỹ thuật this, gọi là kỹ thuật you SMART. arrest the Đấy là dental chúng ta sẽ decay sử dụng with silver diamine fluoride. You SDF. don't excavate the dental Đây là kỹ thuật caries. chám răng không xâm After chám, that, sử dụng silver from diamine. the margin area, you expose the healthy enamel and dentine. And then Ở you vị do trí a mà với glass cái xoang ionomer chám loại 2 như filling này, chúng ta sẽ restoration. làm sạch và So bộc lộ, here làm you sạch cái don't phần men excavate ngà the ở vùng caries. 1/3 You cổ. just arrest the caries with silver Và sau diamine đó thì bôi fluoride. SDF. On that, you apply restorative Và- glass ionomer cement. Che phủ bằng cái vật liệu phục hồi ở In phía trên. cases of indirect pulp capping agent, you can Kỹ use thuật it chám in răng cải both biến sử dụng primary silver as well diamine. as permanent teeth. MIH, Đây là trường hợp MIH hay là molar incisal hypomineralization. Vùng Again, hàm a răng very cửa. common Đây là một cái đề tài disease cái you vấn đề will rất see là hot in hiện nay. young Các bạn thấy là children, thành công quá 8-year-old, trình sử dụng 7-year-old, các trường you hợp will MIH. see white spot lesions in the incisors, permanent incisors, and hypomineralization in the permanent tooth. Những bệnh nhân The có những teeth trường hợp is này thì răng rất là nhạy cảm, hypersensitive. tăng nhạy cảm. Even if you give local anesthesia, the anesthesia will not act. Ở những trường hợp này And thậm chí là the nếu mà ta có gây 8-year-old tê, bệnh nhân child cũng rất là again nhạy cảm. are sometimes very Và- uncooperative Và for bệnh nhân treatment. chắc chắn là You cannot thường thì physically sẽ restrain rất là them. khó hợp tác cho những So cái điều trị như thế what này. minimum you can do for Vậy thì the chúng ta sẽ patient phải is có thể làm you được gì, tối stop thiểu the là có thể làm được gì cho bệnh hypersensitivity nhân để làm giảm bớt cái using sự nhạy silver cảm này. diamine Thì chúng ta có fluoride. thể sử dụng SDF. And after you Và apply sau khi silver mà diamine sử dụng fluoride, SDF rồi á, you don't allow the thì chúng ta food sẽ or the không- plaque to accumulate in the chúng ta sẽ dental cavity. hướng dẫn So bệnh nhân for để that, không cho you do thức a ăn hay là những cái đồ glass chạm ionomer bị đọng ở trong cái filling xoang trâu này. restoration. Nên là để So you để mà tránh cái việc này thì mình sẽ make the teeth phục hồi cái stronger phần and you xoang, decrease the những cái phần tổn thương ở trên hypersensitivity cái răng bị using mới hát silver này diamine bằng fluoride. cái And vật liệu phục hồi, to ví dụ prevent GIC. the food accumulation, Để you ngăn can chặn cho give cái việc a là thức glass ăn ionomer cement restoration. hay là những cái chất đồ ăn đồ thừa thì nó đóng SDF ở trong cái răng and sâu đó. adhesive restorations. So basically, Vậy thì the cái silver khả năng diamine fluoride, the research has shown SDF that với cả các cái vật liệu it phục will hồi thì sẽ như decrease thế nào? the adhesiveness of the composite or the glass ionomer SDF cement hoàn toàn là có restoration. thể Why? Because of có thể là the kết nối matrix với cả các cái metalloproteinases. vật liệu phục hồi So như this composite hay will là block the GIC. dentinal tubules, which will not allow the bonding Bởi vì or là the cái etching of thành the phần enamel cái or những cái dentin. metalloproteins ở trong SDF ấy, nó không có ngăn chặn cho cái việc kết dính này. Even if Chính vì there thế are nó two không ảnh hưởng schools gì of đến thought, cái vấn đề kết generally dính cả. in my clinical practice, what I have seen that when you give silver diamine fluoride for class 1 caries, the retention of the restoration is good. But when you use silver diamine fluoride for the class 2 restorations, then you see good amount of failure of the restoration where you have applied silver diamine fluoride in the class 2. Vì thế cho nên là The advantages khi mà are chúng ta it is sử a dụng quick SDF, and chúng ta simple phục hồi technique. cạo rửa ít nhất trong vòng một You phút. don't require Đây là any những cái lợi điểm mà special instruments, even nó electricity rất is là not nhanh, đơn giản, required. không đau và And chi phí thì phù hợp. 81 to Không gây các cái 96% bụi khí. is the effectiveness Và chúng of ta có this thể kết hợp điều trị liquid. trong rất là nhiều And hoàn cảnh khác nhau. The most important, the cost. You hardly spend some amount of money per patient Điều per gì là tooth. quan trọng đấy là And cái it is SDF a để very nó affordable mang lại cái and điều trị effective chi phí nó giảm đi treatment. rất là nhiều. The only disadvantage Tuy of nhiên this cái bất material lợi của is SDF này là gì? the black Đó là cái điều discoloration, trị the temporary tattoo phải which là it chám. forms on the soft Thế cho nên nó tissues. không phục hồi được cái hình thể chức năng của So da. in
Vietnam also, it has been widely used now since last Việt 4 Nam, ở years, Việt Nam thì chúng ta thấy là and SDF hiện nay đã rất là the phổ children biến are and the dentist are very happy using silver và kể diamine cả bệnh nhân fluoride. cũng như bác sĩ đều rất là thích So in thú cũng như various là rất là parts vui of khi mà all sử over dụng cái Vietnam, sản phẩm this SDF liquid này. has been used and shown good results. Và hiện nay These thì are sản the phẩm few SDF này cũng open đã rất là source phổ biến Google đối với mình rồi. articles where you can read about silver Đây là một diamine số các cái fluoride bài báo and liên you quan can đến cái get all the SDF information. cũng như các So hướng dẫn, this những is cái one of guideline the để sử very dụng. good article Các bác sĩ có thể tham compendium khảo and thêm. it will give you all the indications, Trong này thì có contraindications thể cung and cấp how thêm to các use cái this thông tin đầy material. đủ hơn nữa cũng như là các cái chỉ định, chống chỉ định So trong that cái trường was hợp the mà sử dụng black SDF. Thì đấy I chính là cái taught phần you đen hay today. là So if phần you don't SDF like black trong cái phần bài trình bày restorations, của tôi. then I have an aesthetic as well as Thì easier bây giờ way ta sẽ of sang cái doing phần còn lại, dental một nửa còn crowns lại đấy in chính là cái phần children. màu trắng. Phần màu trắng này thì mang tính thẩm mỹ. So first of Và tôi sẽ nói all, về chụp why you need a Bioflex. dental crown for a primary tooth? Cái vấn đề You đầu need a tiên là tại crown sao to ta lại phải protect sử your dụng, tại sao pulpotomy ta or phải làm cái chụp pulpectomy. cho các răng sữa, You cho need răng a sữa để làm gì? crown such Và chúng that sẽ there cần một is cái răng no sữa để phục hồi lại cái phần reinfection thân răng, cấu trúc or thân răng there cho is răng. no failure of your Và nó sẽ restoration. tránh được So những cái phần giãn basically nứt you hay là have những to cái protect the teeth from sâu all tái the phát four ở những cái sides. vị trí, những cái That's những cái lỗ sâu why trước you đó need a mà đã được full phục hồi. coverage restoration. Chính vì lý do đó thì chúng ta sẽ cần một cái chụp toàn bộ Why cho you cái răng need của mình, something đặc which biệt là is trên những ready răng đã made? được điều trị So tĩnh. in children dentistry now most of Trong our nha khoa work trẻ em bây giờ we are thì doing chúng ta thấy in là single appointment or xu hướng under bây giờ là chúng ta sẽ anesthesia. muốn là Whether trong it một is lần general hẹn thôi. anesthesia, Và nitrous oxide còn nếu không sedation. thì sẽ For that không cần reason, đến you phải là gì need gây mê. something which can be done in one appointment, where you Chúng ta don't cũng take không muốn phải lấy impressions, dấu cho bệnh nhân. where you have a Chúng ta cũng crown muốn là which cái is chụp này nó lưu giữ thin lợi. and you can complete the crown in a single appointment. Chúng ta có thể thực hiện kết thúc trong một lần hẹn. So there are various types of Chúng ta steel thấy đây là một crowns, số các cái loại composite chụp crowns, mà layered crowns, chúng ta sử dụng. and the Chụp topic thép, of cái the chụp mà discussion thép today cứng, is rồi the strip crown, Bioflex crown. zirconia và cái Bioflex hiện nay. So what is the Thì chúng ta material lựa of chọn choice? vật liệu nào? Are the Và cái độ flexible bền của nó crowns như thế nào? Và cái chi durable? phí phải trả là And what is the cost of the crown? Are the three questions in your mind Đây là ba today câu hỏi about Bioflex crown. So basically it is a smart crown with the properties of metal crown of ease of doing rất là dễ dàng sử dụng nhưng mà nó and the aesthetics of zirconia. For doing a zirconia crown in children, you have to cut the teeth a lot. You have to do a subgingival preparation. A stainless steel crown is very easy to do, but it doesn't look good. The parents don't want metal in the child's mouth. That's why they will ask you for a natural option or an aesthetic option. So the answer to that is the Bioflex crown. So Bioflex crown has both the properties of zirconia and the steel crown. So basically it has a snug fit, it is biocompatible, it is với chụp easy to Bioflex do thì chúng ta thấy with good là nó sẽ physical có, and nó sẽ rất retention là properties. khít sát này, rồi nó cũng sẽ It có is the độ world's first aesthetic, với cả mô nha xung durable quanh and và rất là chắc flexible chắn crown. cũng như là có độ flexible nhất định. It has been passed through US FDA. những cái tài liệu chứng The minh manufacturing of this crown is done using ISO 13485 and many kinds of testing in vitro has been done to prove the quality of this crown. It is made up of high strength hybrid polymer. So it is not a single component. It is made up of different kinds of polymers with good properties, with a radio pacifier and a coloring agent, which will give the good quality both physical and mechanical properties for a pediatric dental crown to survive in the child's mouth. và nó không có BCMA là một cái chất mà người ta vẫn lo So ngại this là có is thể one of the gặp phải. testing done. This is called as a chewing Đây là một trong simulator. những test So mà họ this đã sử dụng machine để will xem cái độ replicate cứng the cũng chewing như cycle cái độ of bền the của cái chụp patient's mouth Bioflex in này a như thế machine. nào. Thì họ sẽ So sử you dụng can cái máy replicate để 8 tạo ra những years cái of lực nén nhất chewing định. in 8 days. Và nó sẽ So basically nó sẽ this tạo ra một machine cái will lực have tương the đương với top cả part you can put a crown
And in the bottom part, Và you khi can đấy put thì chúng ta sẽ natural thấy là chúng ta sẽ enamel. đặt cái And the trục machine will vào trong cái máy, continuously và cái máy replicate the sẽ tạo chewing nên cái lực cycle. giống như tương In đương với this lực nhai machine, you của will bệnh nhân, add saliva rơi vào and khoảng 80 artificial Newton. food. And Và this study cái gave nghiên good cứu này results thì họ when đã we chỉ ra compared rằng the là properties of Bioflex crown họ sẽ đã so with the sánh được cái đặc stainless tính steel của cái crown. chụp Bioflex cũng One với more là cái chụp finite element chụp thép thông thường. analysis. So basically in this, you check in a software how much stress Đây là kết quả the mà do người ta crown đã will xử lý put bằng các on the cái enamel and phần dentin. mềm. So in Và this study, it was shown that kết quả nghiên cứu này the chỉ ra Bioflex rằng crown chụp will Bioflex transfer less sẽ, amount of stresses when you compare sẽ with làm steel truyền crown tải cái or ít the hơn những cái lực zirconia nén crown. hơn là cái lực One of the good nó sẽ hấp thụ cái properties lực, of những cái this lực crown nén này is tốt hơn so a với cả những cái chụp self-adaptable zirconia. nature. Whenever there is a high point, the crown will bend at that position and the occlusion will settle down. But that doesn't mean that you have to keep the occlusion high. When you do a Bioflex crown, you can never keep the occlusion high. You have to